Hello mọi người, hôm nay mình sẽ sửa máy sấy. Máy vẫn chạy, vẫn nóng nhưng mà cái lồng nó không có quay. Mình mở cho mọi người xem. Vẫn nghe tiếng máy chạy. Máy vẫn nóng. Ok, giờ mở nắp ra nè. Lồng không chạy luôn, đang nóng. Giờ mình phải tháo máy ra. Ok, mình rút cái đồ lọc bụi ra nha. Nhưng mà mình nhét cái khăn vô đó để cho mình mở cái ốc này ra nè, nó không bị tuột xuống dưới. Rồi vào đây mọi người thấy hai khớp không? Cái khớp không? Đánh độ cứng thật. Lại lên. Hai bên lên. Rồi. Sau khi này lên mình dỡ nắp lên nha. Mình coi rút nguồn điện, nhớ rút nguồn điện đây nha mọi người. Rút cái dây ra này. Từ phía trong nó có hai con ốc nhỏ này. Dùng máy mở ra thôi, mở hai ốc ra. Rồi mới mở ra là biết lý do luôn rồi. Mình thấy cái lồng này, cái lồng này nó có một cái dây beo để nó quay, mà giờ nó không có dây beo, là cái dây beo này bị đứt. Đơn giản thôi. Thì mình lên trên Amazon mình mua cái dây beo bự đây của cái dòng máy Kenmore này, về mình thay thôi. Chứ mọi người đừng có kêu thợ tới sửa là tốn tiền. Ở đây là cái dây beo này, cái dây này để nó quay cái lồng. Bây giờ đất rồi. Giờ mình lên mạng mình coi đúng cái đời máy. Cái dòng máy này mình mua, mình về mình thay thôi. Đây mình lấy cái lồng ra, lấy máy hút bụi hút hết, vệ sinh xíu, kiểm tra hai bánh xe còn ngon không. Hai bánh xe còn ok thì để xài, không thì mình mua luôn, thay cái mới luôn. Lần tháo ra lần khổ. Này còn ngon này. Mình về mình đi hôm này bô nó có bán cái beo, đi mua cái beo về thay thôi. Các bạn xịt một xíu chắc bôi trơn vô nha, cho nó trơn tru. Thử quay nó có trơn không. Đây cái nhà, đây là cái dây cũ này, đất này mình mới mua dây mới nè. Rồi hôm này vô hoặc đi mấy cửa hàng mà chuyên bán đồ sửa chữa máy móc nó có bán. Nếu mọi người biết cái series number thì cầm ra nói người ta bán đúng, còn không thì cứ cầm theo cái dây cũ, xong rồi ra mua lựa cái dây mà đo cái thông số nó, hoặc là trên dây nó có cái số ở trên cái dây đó, ở trên dây nó có cái số này. Mua theo cái số này của trên dây là đúng. Rồi hút bụi sạch rồi, giờ mình ráp lại thôi. Rồi đây mình đã gắn lại cái dây rồi nha. Giờ thử thôi, cắm cái nguồn điện vô lại, khớp này, dây vô lại. Rồi mọi người cắm dây nguồn nó lại. Rồi mọi người thấy nó quay không, quay lại không? Tại vì này chưa có ráp vô đúng khung nó quay chậm. Đó. Rồi xíu bạn ốc lại nó quay bình thường lại là xong. Đơn giản, khỏi tốn tiền, mua cái dây này cả 10 mấy đồng thôi. Là xong nha các bạn. Đơn giản, khỏi tốn tiền. Các bạn coi kiểm tra này, nó đang quay không? Đó. Rồi chúc các bạn thành công. Có một vấn đề đó là giật riết nó gãy luôn cái tay nắm luôn rồi. Tạm thời cột để dây vô kéo trước để đi mua online để gửi về sau.